Kính chào quý vị khán giả thân mến. Ngân Hà rất vui được đồng hành cùng quý vị trong chương trình của kênh Bác sĩ VU. Hôm nay, Ngân Hà mời quý vị cùng trở về một khoảnh khắc rất nhỏ nhưng có thể làm trái tim một người phụ nữ ở tuổi 60 rung lên như thuở mới yêu. Đã bao giờ bạn ngồi cạnh người bạn đời của mình? Rất gần mà lại thấy rất xa chưa? Ngày xưa, chỉ cần nhìn nhau là đủ. Còn bây giờ, đôi khi chúng ta ngồi cạnh nhau như hai hành tinh, lặng lẽ quay trong quỹ đạo riêng, không còn biết phải bắt đầu từ đâu để chạm vào nhau, có những nỗi buồn không nói thành lời. Một bữa cơm vắng tiếng khen, một bàn tay rút về quá sớm, một cái ôm chưa kịp siết đã buông, và rồi ta tự nhủ, có lẽ mình đã qua thời của những rung động. Ngân Hà muốn kể bạn nghe điều này. Ở tuổi nào, người phụ nữ cũng vẫn có một công tắc cảm xúc nằm đâu đó giữa ký ức và hiện tại. Chỉ là lâu rồi không ai tinh tế đủ để tìm và bật nó lên. Khi trái tim đã quen với ai em lặng, đôi khi chỉ cần một tín hiệu nhỏ, một cái nắm tay đúng cách, một lần tựa lưng và thở chậm, một lời thì thầm đủ ấm là làn nước âm thầm trong lòng bỗng chuyển động. Câu chuyện hôm nay không phải về kỹ thuật, càng không phải mẹo vặt chớp nhoáng. Đó là 5 phút để đưa nhau về bến an toàn. 5 phút dành trọn cho sự có mặt, cho sự trân trọng, cho cảm giác em vẫn là người phụ nữ duy nhất trong mắt anh. Và nếu bạn đang tự hỏi, 5 phút ấy cụ thể là gì? Bắt đầu từ đâu? Làm thế nào để không gượng gạo? Hãy đi cùng Ngân Hà. Bởi đôi khi, chỉ cần một khoảnh khắc đúng, cả một mùa xuân sẽ trở lại. Có một câu chuyện mà Ngân Hà vẫn nhớ mãi, đó là câu chuyện của cô Lan. Một người phụ nữ đã ngoài 60. Suốt nhiều năm, cô sống cùng chồng trong một căn nhà nhỏ ở ngoại ô. Yên bình nhưng tĩnh lặng đến mức đôi khi khiến cô thấy mình như một cái bóng. Những bữa cơm trôi qua, ông ngồi đối diện mà mắt chẳng còn dừng lại ở cô. Họ trò chuyện ít dần, rồi những cái nắm tay, cái ôm cũng biến mất từ lúc nào không rõ. Cô từng nghĩ, có lẽ tuổi xuân đã khép lại, và tình cảm giờ đây chỉ còn là nghĩa vụ của hai người bạn già. Một buổi tối, khi ánh đèn vàng ngoài hiên rọi vào căn phòng, ông bỗng tiến lại gần. Ông đặt tay lên vai cô, nhẹ nhàng xoay cô lại, rồi siết lấy bàn tay nhỏ bé mà ông đã từng nắm suốt tuổi trẻ. Ông không nói nhiều, chỉ thì thầm, em có biết là anh vẫn thấy em đẹp lắm không? Chỉ vỏn vẹn một câu, nhưng đôi mắt cô Lan bỗng nhòa đi. Bao nhiêu năm tưởng rằng mình đã cũ kỹ, đã bị bỏ quên, bỗng nhiên trái tim lại bừng sáng như được tưới nước. Cô khóc, nhưng là giọt nước mắt của một người phụ nữ vừa tìm lại phần sâu thẳm nhất trong mình. Cảm giác được yêu, được cần, được nhìn thấy. Câu chuyện ấy chỉ diễn ra trong vài phút, nhưng Ngân Hà tin rằng, đối với cô Lan, đó là khoảnh khắc hồi xuân thật sự. Bởi không phải thân xác, mà chính tâm hồn cô được chạm vào. Và chính sự chạm ấy, giản đơn nhưng chân thành, đã đủ để thức dậy một mùa xuân tưởng chừng đã ngủ yên suốt mấy chục năm. Ngân Hà muốn mời quý vị cùng đi sâu hơn một chút. Tại sao chỉ một cái nắm tay, một lời khen lại có thể làm người phụ nữ ngoài 60 rung động đến bật khóc? Trước hết, khoa học đã chứng minh rằng cơ thể phụ nữ, ngay cả khi bước vào tuổi mãn kinh, vẫn duy trì một hệ thống cảm xúc nhạy bén hơn đàn ông khoảng 15%. Làn da, đặc biệt ở những vùng lưng, vai, bàn tay, chứa hàng ngàn thụ thể thần kinh có khả năng ghi nhớ xúc chạm. Một cái chạm đúng lúc, đúng cách, sẽ giải phóng hormone oxytocin, loại hormone gắn kết còn được gọi là hormone âu yếm. Chỉ vài phút thôi, oxytocin đã có thể khiến nhịp tim dịu xuống, làm giảm cảm giác cô đơn và khơi gợi sự gần gũi. Không chỉ ở cấp độ sinh học, xúc chạm còn là một ngôn ngữ cảm xúc. Người phụ nữ ở tuổi 60, sau nhiều năm gánh vác gia đình, có thể đã quen với việc làm chỗ dựa mà quên mất mình cũng cần được yêu thương. Khi nhận một tín hiệu như cái nắm tay hay lời thì thầm, họ không chỉ nhận sự quan tâm trong hiện tại, mà còn được kết nối lại với ký ức thời thanh xuân. Cái thời mà ánh mắt, nụ cười hay chỉ một động chạm nhỏ cũng đủ khiến trái tim loạn nhịp. Sự gắn kết ấy giống như bật công tắc, đưa họ trở về cảm giác mình vẫn còn được nhìn thấy, vẫn còn là người phụ nữ được trân trọng. Về mặt tâm lý, nhiều nghiên cứu trong trị liệu hôn nhân cho thấy, phụ nữ lớn tuổi vẫn giữ nguyên nhu cầu được công nhận,
được khen ngợi và được chạm tới, chỉ là họ ít khi nói ra, bởi sợ bị coi là yếu đuối, hoặc vì tin rằng thời đó đã qua. Chính vì vậy, một hành động nhỏ mang tính trân trọng sẽ chạm vào tầng sâu thẳm nhất. Nhu cầu được yêu thương vô điều kiện, điều quan trọng cần nhớ. Chạm không phải là kỹ thuật, mà là sự hiện diện. Khi người đàn ông đặt tay lên tay vợ, ánh mắt ông không lạc đi, mà ở lại với bà, thì đó chính là lời khẳng định. Em vẫn là người phụ nữ duy nhất trong đời anh, và chỉ cần như thế. Dù đã 60 hay 70, trái tim người phụ nữ vẫn có thể hồi xuân trong vẹn tròn xúc cảm. Ngân Hà muốn kể quý vị nghe, trong vô vàn hành động gần gũi, cái nắm tay tưởng chừng giản đơn lại là một trong những công tắc cảm xúc mạnh mẽ nhất. Nắm tay không chỉ là chạm vào làn da, mà là chạm vào trái tim, là sự xác nhận thầm lặng rằng anh ở đây cùng em, và em không hề một mình. Ở tuổi 60, nhiều phụ nữ đã quen với cảm giác tay mình trống trải. Người chồng đi bên cạnh nhưng tay không còn tìm đến tay vợ. Sự thiếu vắng ấy dần dần khiến họ nghĩ rằng mình đã không còn đáng được nâng niu. Bởi vậy, khi một ngày nào đó, bàn tay quen thuộc kia bất ngờ tìm đến, siết nhẹ và giữ lâu hơn thường lệ, một làn sóng cảm xúc dâng lên tức thì. Về mặt cảm nhận, một cái nắm tay chuẩn mực không phải là bóp chặt, mà là sự kết nối ấm áp. Hãy để ngón tay bạn đan xen với ngón tay người bạn đời, giữ một nhịp lặng, không vội vàng buông ra. Lúc ấy, cơ thể người phụ nữ tiết ra oxytocin, mang đến cảm giác an toàn và kết nối. Cái nắm tay ấy như một lời nhắc nhở: chúng ta vẫn còn bên nhau, và anh vẫn cần em. Cách thực hiện rất đơn giản. Khi cùng đi dạo, khi ngồi xem TV, hoặc thậm chí khi chuẩn bị đi ngủ, bạn chỉ cần đưa tay ra, nhẹ nhàng tìm đến tay vợ, đan chặt vào, rồi mỉm cười nhìn vào mắt nàng. Chỉ vậy thôi. Nhưng chính sự hiện diện trọn vẹn ấy sẽ khiến trái tim người phụ nữ ấm lại, như được trở về những ngày đầu yêu nhau. Ý nghĩa cảm xúc của hành động này không dừng ở việc có ai đó nắm tay mình, mà là sự thừa nhận người phụ nữ vẫn còn hấp dẫn, vẫn còn xứng đáng để được giữ chặt. Đó là tín hiệu mạnh mẽ rằng tình yêu chưa bao giờ mất đi, chỉ cần một khoảnh khắc để được đánh thức. Và đôi khi, khoảnh khắc ấy chính là trong vòng 5 phút của một cái nắm tay tưởng chừng nhỏ bé. Ngân Hà thường nói rằng, lưng là một trong những vùng cơ thể mang nhiều ký ức cảm xúc nhất, đặc biệt với phụ nữ. Khi còn trẻ, họ thường được chồng ôm từ phía sau, được vỗ về trên lưng mỗi lúc mệt mỏi. Nhưng khi tuổi tác đến, những cử chỉ ấy dần biến mất, để lại khoảng trống trong tâm hồn. Vậy nên, một cái chạm nhẹ vào vùng lưng, thoạt nghe đơn giản, nhưng lại có sức mạnh khơi dậy cả một mùa xuân đã ngủ quên. Hãy tưởng tượng, sau một ngày dài, người vợ ngồi lặng trên ghế, đôi vai khẽ cúi xuống, người chồng bước đến, không cần nói gì nhiều, chỉ đặt bàn tay ấm áp lên lưng vợ, giữ đó một vài giây, rồi khẽ vuốt theo sống lưng. Khoảnh khắc ấy, cô sẽ cảm nhận rõ ràng mình vẫn có điểm tựa, bởi lưng không chỉ là nơi gánh nặng cơ thể, mà còn là biểu tượng của sự bảo vệ và che chở. Về mặt sinh lý, vùng lưng chứa rất nhiều dây thần kinh cảm giác kết nối trực tiếp đến hệ limbic, trung tâm xử lý cảm xúc trong não bộ. Một cái chạm ở đó sẽ kích hoạt cảm giác an toàn, đồng thời làm giảm nồng độ cortisol, hormone căng thẳng. Chỉ trong vài phút, người phụ nữ đã thấy mình được vỗ về, được an ủi và được bao bọc. Để thực hiện, người chồng có thể chọn một khoảnh khắc thật tự nhiên, khi cả hai ngồi cạnh nhau trên ghế, khi cùng đi dạo, hoặc trước lúc ngủ. Không cần xoa bóp mạnh mẽ, chỉ cần bàn tay nhẹ nhàng, kiên nhẫn đặt lên, như một lời thì thầm không bằng ngôn ngữ: anh luôn ở đây, và em được an toàn khi có anh. Ý nghĩa cảm xúc của hành động này chính là sự tái khẳng định vai trò người đàn ông, không phải là người đồng hành xa cách, mà là nơi trú ngụ cho trái tim người phụ nữ. Một cái chạm vào lưng có thể khiến họ nhớ lại những ngày được che chở, được ôm ấp, và ngay trong giây phút ấy, họ bỗng cảm thấy mình trẻ lại, được yêu như ngày nào. Ngân Hà thường gặp nhiều phụ nữ ngoài 60 chia sẻ rằng họ không còn nhận được một lời khen nào từ chồng, không còn ai nói rằng họ đẹp, không còn ai nhắc rằng họ dịu dàng hay duyên dáng như ngày nào. Thời gian và thói quen ai im lặng đã khiến họ tin rằng mình chỉ còn là một bà nội trợ, một người phụ nữ già nua,
Nhưng thực tế, trái tim họ vẫn khao khát được nghe những lời thừa nhận đầy yêu thương. Giống như ngày đầu gặp gỡ, hãy thử tưởng tượng. Sau bữa cơm tối, người chồng nhìn sang và khẽ thì thầm: "Anh vẫn thích cách em cười." Nó làm anh thấy mình may mắn. Câu nói ấy không cần lớn tiếng, cũng chẳng cần hoa mỹ, nhưng lại đủ sức làm người phụ nữ rơi nước mắt. Vì trong khoảnh khắc đó, họ cảm nhận rõ ràng rằng mình vẫn còn giá trị, vẫn còn là niềm tự hào trong mắt người bạn đời. Về mặt tâm lý, lời khen đúng lúc có tác động như một mồi lửa chạm vào ký ức yêu thương. Nó kích hoạt dopamine, hormone của niềm vui và động lực. Chỉ một câu khen có thể kéo họ ra khỏi cảm giác mờ nhạt, khiến họ nhìn lại mình với ánh mắt khác. Không phải là một người bị bỏ quên, mà là người phụ nữ vẫn còn hấp dẫn và đáng được trân trọng. Để thực hiện, người chồng không cần chuẩn bị điều gì phức tạp. Khi vợ bước ra trong bộ đồ mới, hãy thì thầm rằng: "Anh thích màu này trên em, trông em trẻ hơn rất nhiều." Khi vợ nấu một món quen, hãy nhẹ nhàng nói: "Anh vẫn nhớ hương vị này từ lần đầu em nấu cho anh." Sự tự nhiên và chân thành là điều quan trọng nhất. Ý nghĩa cảm xúc của hành động này vượt xa một lời nói. Nó là thông điệp mạnh mẽ rằng tình yêu chưa hề tắt, sự hấp dẫn chưa từng biến mất. Người phụ nữ, dù ở tuổi nào, cũng vẫn cần được khẳng định. Và đôi khi, chỉ một lời thì thầm khen ngợi đủ để trái tim họ bừng sáng, đủ để khởi động một mùa xuân mới ngay trong vài phút ngắn ngủi. Kính thưa quý vị khán giả thân mến, sau tất cả những gì Ngân Hà vừa chia sẻ, chúng ta có thể thấy rằng đôi khi để trái tim một người phụ nữ 60 tuổi hồi xuân thật sự, không cần đến những điều lớn lao, không cần đến những bí quyết cầu kỳ, chỉ cần một cái nắm tay giữ lâu hơn thường lệ, một cái chạm ấm áp nơi bờ lưng, hay một lời thì thầm khen ngợi chân thành là đã đủ để khơi lại một mùa xuân tưởng chừng đã ngủ quên. Điều quan trọng không nằm ở kỹ thuật, mà nằm ở sự có mặt trọn vẹn. Khi người đàn ông đặt trái tim mình vào từng cử chỉ, người phụ nữ sẽ nhận ra mình vẫn được nhìn thấy, vẫn được yêu thương, vẫn là duy nhất. Và chính cảm giác ấy mới là thứ khiến họ rạng rỡ, trẻ trung và hạnh phúc. Ngân Hà xin mời quý vị, ngay tối nay thôi, hãy thử dành ra 5 phút để bước đến gần người bạn đời của mình. Hãy nắm tay, hãy vuốt lưng, hãy thì thầm một lời khen giản dị mà chân thành. Bạn sẽ bất ngờ khi thấy ánh mắt họ sáng lên và nụ cười trở lại trên gương mặt thân thương ấy. Nếu bạn cảm thấy video này hữu ích, đừng quên chia sẻ cho những người bạn đang cần và nhấn đăng ký kênh Bác sĩ ViVu để chúng ta có thể tiếp tục đồng hành cùng nhau trong nhiều chủ đề thiết thực và ý nghĩa khác. Ngân Hà xin gửi đến quý vị lời chúc chân thành. Chúc cho tình yêu của mỗi gia đình luôn tươi mới, bền chặt và ngập tràn sự trân trọng. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.